Ở trong công thức giảm béo này, chúng ta cần có gừng, lá nguyệt quế 6 lá nhỏ, lụ đinh hương 10 lụ, táo tàu khô 3 quả cắt nhỏ, trà túi lọc 1 túi, 1 cốc nước. Chúng ta sẽ đặt lên bếp và để đun sôi 7 phút. Chúng ta nấu ở trên bếp sôi thật kỹ từ 7 đến 10 phút. Bây giờ chúng ta sẽ lọc lấy nước cốt. Chúng ta cần có chanh 1 quả, chúng ta có cốc nước uống để giảm cân, cực kỳ là kỳ diệu. Các bạn hãy uống ngay khi nước còn đang ấm. Các bạn uống trước bữa ăn sáng 30 phút. Cân nặng của các bạn giảm cực kỳ mạnh. Ở những ngày đầu tiên các bạn uống nước, cân nặng sẽ giảm từ 7 cân đến 10 cân, thậm chí đến 12 cân sau 1 tuần các bạn sử dụng. Đây là thức uống giảm cân cực mạnh mà các bạn không cần phải ăn kiêng, không cần tập thể dục quá là vất vả, mà không gây mệt mỏi. Với những người béo phì, các bạn hãy uống 1 ngày 2 cốc. 1 cốc trước bữa ăn sáng 30 phút và 1 cốc trước khi đi ngủ 30 phút. Bên cạnh đó, các bạn hãy bổ sung thật nhiều nước trắng để cơ thể không bị mất nước khi bị giảm cân.